Cô Chu Tú Cầm đã làm nội trợ gần 30 năm rồi đó. Vì không có việc làm, cũng chẳng có thu nhập riêng, cô đã phải chịu đựng bao nhiêu lời trêu chọc và chèn ép từ cả nhà chồng. Anh chồng thì, kìa, mẹ chồng thì khó tém nữa. Rồi còn cô em gái mưa đầy mưu mô và cô em chồng thì chỉ giỏi ăn với nằm thôi. Tất cả những điều đó khiến cô Tú Cầm mệt nhoài. Ấy thế mà, cái anh chồng giáo sư trước đây cứ tưởng bở. Cứ nghĩ phụ nữ rời xa anh ta thì chỉ có thể sống cuộc sống khổ sở nhất ở dưới đáy xã hội thôi. Nhưng mà cô ấy đã tự mình cố gắng và tát cho cả nhà anh ta một cú đau điếng. Ủa, sao mình lại nằm ở bệnh viện thế này? Cô tỉnh rồi à? Cô đang tìm gì vậy? Đồ của cô đây nè. Nhìn cô mua bao nhiêu là rau này, chắc cuộc sống cũng khá giả lắm nhỉ? Sao huyết áp của cô lại thấp đến vậy? Cô không sao đâu, chỉ là do làm việc quá sức với lại thiếu máu trầm trọng thôi. Về nhà nhớ ăn uống đầy đủ chất dinh dưỡng để bồi bổ nha cô. Gọi điện thoại cho người nhà đến đón cô đi nè, để họ đến đưa cô về nhà cho khỏe. Lúc này cô Chu Tú Cầm mới nhớ ra là mình đã bị choáng váng ở chợ khi đang mua đồ ăn. Cô ấy nhìn đồng hồ, thì đã gần 5 giờ chiều rồi, phải nhanh nhanh về nhà nấu cơm thôi. Thế là cô ấy gọi điện cho chồng là anh Vương Xuân Sinh. Hello, anh Xuân Sinh à, anh có thể đến đón em một lát được không? Giờ này là mấy giờ rồi hả? Sao còn chưa mau mau về nhà nấu cơm đi? Tôi làm gì có thời gian mà đi đón cô. Tự bắt xe về nhanh đi. Đừng để mẹ phải chờ lâu. Cô em đang ở bệnh viện của cô Tú Cầm. Còn chưa kịp nói ra hết lời, thì đã bị anh Xuân Sinh gạt phăng đi rồi. Chẳng còn cách nào khác, cô ấy đành tự mình xách đống đồ ăn đã mua. Ra đến cổng bệnh viện, cô ấy hít một hơi thật sâu rồi tặc lưỡi bắt một chiếc taxi. Cô con dâu đang có em bé, nên muốn uống canh gà ác. Mẹ chồng thì lại thích ăn sủi cảo tôm. Cậu con trai thì đòi ăn sườn xào chua ngọt. Cô Tú Cầm lại lần lượt xem xét những thứ mình đã mua. May quá, mua đủ hết rồi. Khi cô ấy về đến cổng khu chung cư, thì thấy chiếc xe Mercedes của nhà mình đang lái vào. Cô ấy nghĩ bụng chắc chồng đã về rồi, nên liền bước nhanh hơn. Về đến trước cửa nhà, cô ấy thấy cửa khép hờ. Chắc là chồng về quên không đóng kỹ đây mà. Mẹ ơi, con biết mà, mẹ vẫn là thương con nhất đó. Mẹ yên tâm đi con với Kiều Kiều nhất định sẽ chăm sóc mẹ thật tốt. Ủa, đây chẳng phải là giọng của con trai mình sao? Mình rõ ràng đang đứng ở ngoài cửa. Vậy nó đang gọi ai là mẹ vậy nhỉ? Cô Tú Cầm đầy nghi hoặc hé mở một khe cửa. Thì thấy bác Liễu Như Yên, người hàng xóm cũ, đang tươi cười nắm tay cô con dâu Kiều Kiều. Trên tay cô con dâu còn đeo một chiếc vòng vàng. Và cầm một phong bì lì xì dày cộp nữa. Con trai, dù những năm qua mẹ không thể ở bên chăm sóc con, nhưng con phải biết, người thương con nhất trên đời này chính là mẹ. Bây giờ mẹ có thể tận mắt nhìn thấy các con kết hôn, sinh con, thì mẹ chẳng còn gì hối tiếc nữa rồi. Ủa, khoan đã, sao bác Như Yên lại gọi Yến Châu là con trai? Nhưng con trai mình sinh ra lẽ nào lại là con của bác ấy? Rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra vậy? Sao chồng mình và mẹ chồng lại đứng bên cạnh nhìn với vẻ mặt tươi cười như vậy? Chẳng lẽ tất cả bọn họ đều biết chuyện gì đang xảy ra sao? Chỉ có mình là bị bịt mắt thôi à? Cô Tú Cầm cẩn thận hơn, lấy điện thoại ra quay lại toàn bộ cảnh tượng này. Cô ấy muốn xem rốt cuộc bên trong có ẩn chứa bí mật gì. Ôi dào, người một nhà cả, có gì đâu mà hai lời. Năm xưa cũng là bất đắc dĩ thôi. Mẹ với ba con mới nghĩ ra cái kế này. Đành trao đứa bé gái mà Chu Tú Cầm sinh ra với con. Nếu không phải mẹ con còn nhỏ quá, lại còn phải đi học, thì làm sao có thể để cho cái cô Chu Tú Cầm, cái người phụ nữ vô văn hóa đó làm mẹ con được chứ? Bây giờ thì tốt rồi. Như Yên vài năm nữa là về hưu từ viện nghiên cứu rồi. Bao nhiêu năm nay cũng thiệt thòi cho cô ấy quá. Sau này chúng ta mới thật sự là một gia đình. Đây là giọng của mẹ chồng, bà Lương Thục Phân. Ủa, không lẽ năm xưa mình sinh em bé gái thiệt hả? Đúng vậy, những năm qua mẹ con vì sự nghiệp cũng không thể chăm sóc con được. Đành rằng tớ chỉ có thể bế con giao cho cô Tú Cầm chăm sóc thôi. May mắn là những năm qua cô Tú Cầm luôn coi con như con ruột. Gia đình mình coi như cũng hết khổ đến ngày vui rồi. Đây là giọng của chồng, anh Vương Xuân Sinh. Cô Chu Tú Cầm như bị sét đánh ngang tai, choáng váng đứng ngay người tại chỗ. Lúc này, cô ấy không thể chịu đựng thêm được nữa. Cô ấy âm một tiếng đẩy cửa xông vào như phát điên. Vừa nãy mọi người nói gì vậy? Nghiên Nhi rốt cuộc có phải là con tôi không? Khuôn mặt cô Chu Tú Cầm tái mét như tờ giấy. Toàn thân cô ấy run rẩy như sàng gạo. Chỉ có thể dựa vào chiếc ghế phía sau mới miễn cưỡng đứng vững được. Cả nhà không ngờ cô ấy lại đột ngột xuất hiện. Cũng không rõ cô ấy đã nghe được bao nhiêu. Chỉ biết nhìn nhau ngơ ngác. Trong phút chốc không biết phải làm sao. Cuối cùng, mẹ chồng Lương Thục Phân lên tiếng. Cô nghe thấy rồi thì cũng tốt thôi. Nói thật cho cô biết, Nghiên Nhi là con của Như Yên. Năm xưa, Như Yên và Vương Xuân Sinh là thanh mai trúc mã. Nếu không phải năm đó cô chen ngang vào, thì Xuân Sinh đã không cưới cô rồi. Sau này Như Yên có thai, cô ấy còn phải tiếp tục đi học. Bất đắc dĩ mới phải đem con giao cho cô. Cô Chu Tú Cầm chỉ cảm thấy đầu óc quay cuồng. Thật sự không thể đứng vững được nữa, đành phải ngồi xuống chiếc ghế phía sau. Cô ấy run rẩy hỏi. Vậy con của tôi đâu? Mọi người đã đem con tôi đi đâu rồi?
Người phụ nữ đã giúp người khác nuôi con trai 20 mấy năm. Đến hôm nay mới biết, con gái ruột của mình đã bị bà nội bỏ rơi. Cái con bé lừa đảo đó, vừa sinh ra là tớ đã để nó ở trước cổng bệnh viện rồi. Bây giờ đã qua hơn 20 năm rồi. Ai mà biết nó còn sống hay chết nữa. Bà Dương Thục Phân mặt tỉnh bơ. Cứ như đứa bé gái đáng thương đó không phải là cháu nội của bà ta vậy. Chỉ như một con mèo con, chó con không ai cần. Cô sinh ra một đứa con gái, lại còn sinh non, ai mà biết có nuôi nổi không. Bây giờ đổi cho cô một đứa bé trai khỏe mạnh. Cô còn không mau mà mừng thầm đi, cả nhà tôi ai cũng khinh khỉnh. Cứ như mình đã chiếm được món hời lớn lắm vậy. Những năm qua, Như Yên vì Xuân Sinh và Nghiên Nhi mà vẫn chưa kết hôn đến tận bây giờ. Bây giờ con cái cũng lớn rồi, cô ấy cũng đến lúc được hưởng phúc rồi. Sau này hai người cứ sống hòa thuận với nhau. Đến lúc đó Nghiên Nhi cũng sẽ lo liệu cho cô khi về già. Cô cứ làm tốt vai trò của một người nội trợ là được rồi. Vừa hay bây giờ Kiều Kiều cũng có em bé rồi. Sau này cả nhà mình sẽ sống thật vui vẻ, hạnh phúc. Không ai được phép gây chuyện nữa đó nha. Cô Chu Tú Cầm cố gắng giữ vững cơ thể. Nhìn ánh mắt đắc ý của Liễu Như Yên. Nhìn đứa con trai mà mình đã tự tay nuôi lớn. Còn có người chồng và mẹ chồng mà mình đã hầu hạ mấy chục năm trời. Chỉ cảm thấy một luồng khí lạnh lẽo từ đáy lòng dâng lên. Một nhà hòa thuận, vui vẻ. Đó là mọi người thôi. Cả nhà các người đã lừa dối tôi quá đau khổ rồi. Vương Xuân Sinh, tôi muốn ly hôn với anh. Cái gì cơ? Mẹ điên rồi à? Ba đối xử với mẹ những năm qua không tệ mà. Mẹ là một người nội trợ, một ngày làm việc cũng chưa từng. Hoàn toàn dựa vào ba con. Nếu mẹ rời xa ba con, mẹ sẽ sống bằng gì? Vương Nghiên Trung vẻ mặt tức giận. Nhìn cô Chu Tú Cầm như thể đang nhìn một thứ bỏ đi. Hơn nữa, mẹ luôn miệng nói yêu ba. Bây giờ có thêm mẹ ruột thương ba và Kiều Kiều không tốt sao? Hừ, cô đúng là một con gà mái không biết đẻ trứng. Những năm qua, nếu không phải Như Yên sinh cho tôi một đứa cháu trai, thì tôi đã sớm bảo Xuân Sinh đuổi cô ra khỏi nhà rồi. Cô ở nhà họ Vương chúng tôi hưởng phúc bao nhiêu năm nay. Bây giờ còn dám đòi ly hôn. Xuân Sinh, con xem kìa. Tất cả là do con nuông chiều nó quá đó. Sự chua ngoa, đánh đá của Lương Thục Phân nổi tiếng khắp vùng. Bà ta vẫn còn ở đó mà lên mặt dạy đời. Cô Chu Tú Cầm cố gắng kìm nén nước mắt, dùng ánh mắt đầy phẫn nộ nhìn lại người đàn ông mà cô đã theo đuổi từ năm 18 tuổi. Tôi muốn ly hôn với anh, chính thức thông báo với anh, không cần bàn bạc gì nữa. Tôi đã vất vả nuôi lớn con của các người. Vậy mà con gái ruột của tôi bây giờ lại không biết ở đâu. Tôi phải đi tìm con gái của tôi. Tìm con gái á? Đã qua 20 mấy năm rồi, cô còn đi đâu mà tìm? Hơn nữa cô cũng lớn tuổi rồi, gần 50 tuổi rồi còn làm bộ làm tịch. Như Yên cũng không tranh giành gì với cô. Sau này chúng ta vẫn như trước đây. Danh hiệu phu nhân giáo sư Vương vẫn là của cô. Cô còn có gì mà không hài lòng nữa chứ? Cô Tú Cầm chúng ta quen nhau đâu phải 1-2 ngày. Cô là người thế nào trong lòng cô hẳn rõ. Mỗi tháng tôi đều có lương. Không cần Vương Xuân Sinh chu cấp. Còn có thể giúp đỡ một phần cho Nghiên Nhi hoặc Kiều Kiều. Cô cứ coi như chuyện này cô không biết đi. Chúng ta vẫn như trước đây không tốt sao? Liễu Như Yên và Chu Tú Cầm tuổi tác xấp xỉ nhau, nhưng trông cô ta trẻ hơn ít nhất 10 tuổi. Vóc dáng được chăm sóc như một phụ nữ 30 tuổi. Chu Tú Cầm nhìn lại bản thân mình. Trên người không có một thứ gì đáng giá. Ngay cả bộ quần áo này cũng là hàng rẻ tiền mua trên mạng. Chu Tú Cầm chẳng buồn để ý đến mấy người vô liêm sỉ này. Cô ấy quay người bước nhanh ra ngoài. Vương Xuân Sinh. Xuân Sinh, chị Tú Cầm không thật sự muốn ly hôn với anh đâu nhỉ? Không cần để ý đến cô ta đang nói lời giận dỗi thôi. Cô ta không thể rời bỏ tôi được. Vương Xuân Sinh vẻ mặt tự tin. Cô ta đã theo tôi gần 30 năm rồi. Ở nhà ngoài giặt quần áo nấu cơm thì còn làm được gì? Số tiền ít ỏi mỗi tháng tôi cho cô ta cũng chỉ đủ chi tiêu trong nhà. Một người không có nhà mẹ đẻ, không có con cái, không tiền bạc, không công việc, một bà già 50 tuổi. Cô xem cô ta chỉ có nước ra đường ăn xin thôi. Vương Nghiên Trung lại không nghĩ như vậy. Nhưng ba ơi, bây giờ mẹ con đi rồi, tối ai nấu cơm? Lời của Vương Nghiên Trung nhắc nhở mọi người. Liễu Như Yên nhìn những nguyên liệu trên đất, lộ vẻ khó xử. Hay là cứ bỏ vào tủ lạnh trước đi. Đợi mẹ con ngày mai hết giận thì để mẹ làm. Tối nay chúng ta ra ngoài ăn một bữa thịnh soạn. Chu Tú Cầm trốn sau cây, nhìn gia đình họ Vương vừa nói vừa cười đi xuống lầu. Mẹ chồng và Liễu Như Yên còn khoác tay nhau, trông cứ như mẹ con ruột thịt vậy. Đâu còn là bà mẹ chồng khó tính của cô nữa. Cô ấy mắt ngấn lệ nhìn gia đình họ, vui vẻ lái xe rời đi. Nghĩ đến người chồng ngoại tình bao năm, đứa con trai mình một tay nuôi lớn lại không phải con mình. Con gái ruột của mình còn bị họ vứt bỏ. Ba mẹ chồng mà cô đã hầu hạ nửa đời người, chưa bao giờ coi cô như người nhà. Chu Tú Cầm cảm thấy giây phút này
Cô là người phụ nữ bi thảm nhất trên đời. Nhân lúc cả nhà không có nhà, cô ấy nhanh chóng đi lên lầu, thu dọn đồ dùng cá nhân, thay quần áo rồi trực tiếp ra khỏi cửa. Người phụ nữ tuổi ngoài 50 đột nhiên bỏ nhà ra đi. Chỉ vì cô ấy phát hiện mình đã giúp người khác nuôi con trai không công mấy chục năm. Con trai? Tú Cầm, sao hôm nay cô lại rảnh đến chơi, còn kéo cả vali nữa? Cô làm sao vậy? Cãi nhau với lão Vương nhà cô à? Chu Tú Cầm vẻ mặt khổ sở kể lại những chuyện đã xảy ra hôm nay. Kể lại cho cô ấy nghe một lượt. Cái gì? Cái nhà họ Vương này cũng quá vô liêm sỉ rồi. Chuyện như vậy mà họ cũng dám làm ra. Đó là cháu gái ruột của họ đó. Sao họ có thể làm ra chuyện cầm thú như vậy chứ? Cái tên khốn đó quên rồi sao? Lúc đầu chính hắn ta mặt dày mày dạn theo đuổi cô. Cô ấy và Chu Tú Cầm là bạn thân từ nhỏ. Tình cảm hai người rất tốt. Hai người đều là nội trợ. Càng dễ đồng cảm với cảm xúc của nhau. Cả nhà đúng là không có một ai tốt đẹp gì. Còn cái cô Liễu Như Yên kia nữa. Trước đây tôi đã thấy cô ta và lão Vương nhà cô có gì đó không đúng rồi. Cô ta không chỉ thường xuyên đến nhà cô ăn trực uống chờ. Mấy lần tôi còn thấy cô ta và lão Vương liếc mắt đưa tình với nhau. Nghĩ rằng thêm một chuyện chi bằng bớt một chuyện. Tôi chưa bao giờ nhắc gì với cô cả. Không ngờ hai người đã sớm lén lút qua lại với nhau rồi. Đến cả con cũng đã có rồi. Lưu Xuân Hoa không ngừng bênh vực Chu Tú Cầm. Trong lòng Chu Tú Cầm cũng thật sự rất khổ. Vậy Tú Cầm, bây giờ cô có dự định gì? Tôi quyết định trước tiên sẽ ly hôn với Vương Xuân Sinh. Bây giờ tôi còn chưa đến 50 tuổi. Cho dù chỉ sống được đến 60 tuổi, tôi vẫn còn 10 năm. Tôi muốn sống cho bản thân mình một lần. Tôi còn phải tìm lại con gái của mình. Khi Chu Tú Cầm nói ra những lời này, nước mắt lại tuôn trào. Bây giờ cô ấy cô đơn không nơi nương tựa, chỉ muốn tìm lại người thân duy nhất. Bố mẹ Tú Cầm đều là giáo viên tiểu học. Cô ấy từng có một người anh trai, nhưng lại không may chết đuối khi xuống sông cứu người. Từ đó về sau, mẹ cô ấy lâm bệnh nặng. Chưa đầy 2 năm sau thì qua đời. Cha cô ấy vì liên tiếp chịu đả kích, không lâu sau cũng đi theo mẹ cô. Lương Thục Phân lúc đầu chính là nhắm trúng việc Tú Cầm cô đơn một mình. Vừa có tiền tiết kiệm lại có một căn nhà cũ. Cho nên bọn họ đã dùng mọi thủ đoạn lừa gạt sự tin tưởng của Chu Tú Cầm. Chuyện này đã qua 20 mấy năm rồi, biển người mênh mông, chúng ta phải đi đâu để tìm đây? Hơn nữa cô cũng gần 50 tuổi rồi. Một người phụ nữ ly hôn thì làm sao sống được? Mặt khác, Xuân Sinh, cái bà vợ của anh thật quá đáng. Đã lớn tuổi rồi mà còn giở trò trẻ con. Đều là do bình thường anh quá nuông chiều cô ta. Ba ơi, hay là ba gọi điện cho mẹ bảo mẹ nhanh chóng về nhà. Lát nữa chúng ta gói ghém ít đồ ăn thừa cho mẹ. Anh dỗ dành mẹ cho tốt vào. Sáng mai con còn phải đi làm nữa. Mẹ không ở nhà thì ai làm bữa sáng? Đồ ăn ngoài khó ăn chết đi được. Vương Xuân Sinh nghĩ lời con trai nói cũng có lý. Liền lấy điện thoại gọi cho Chu Tú Cầm. Chu Tú Cầm vừa nhìn thấy điện thoại của Vương Xuân Sinh, liền lập tức cúp máy. Bây giờ cô ấy đang cùng Lưu Xuân Hoa bận rộn nấu nướng trong bếp. Làm gì có thời gian nghe điện thoại của cái tên cặn bã đó. Cái cô Chu Tú Cầm này tôi thấy chắc là đến thời kỳ mãn kinh rồi. Tính tình ngày càng khó chịu. Vậy mà dám cúp điện thoại của tôi trước mặt con trai và con dâu. Vương Xuân Sinh có vẻ hơi mất mặt. Mẹ con cũng có bản lĩnh đó sao? Dám cúp điện thoại, để con gọi. Vương Yên Chu vẻ mặt tự phụ lấy điện thoại ra. Anh ta được Chu Tú Cầm nuông chiều từ bé. Trước đây chỉ cần là yêu cầu anh ta đưa ra, Chu Tú Cầm nhất định sẽ không từ chối. Mặt khác, chuyện này nhiều năm như vậy rồi. Đây là lần đầu tiên tôi bỏ hết việc nhà để ra ngoài ăn cơm một mình. Nghĩ lại những ngày tháng trước đây thật là uất ức. Chu Tú Cầm vừa cảm thán một câu, tiếng chuông điện thoại bất ngờ vang lên. Vang lên, thấy là điện thoại của đứa con trai mình đã nuôi 20 mấy năm. Nhất thời mềm lòng bắt máy. Mẹ đừng giận ba nữa. Bây giờ chúng con đang ở ngoài ăn cơm. Lát nữa con gói cho mẹ ít đồ ăn ngon mang về. Mẹ mau về nhà đi. Hôm nay con mua rau để trong tủ lạnh rồi đó. Ngày mai mẹ nhớ làm cho chúng con ăn nha. Mẹ sắp ly hôn với ba con rồi. Rau trong tủ lạnh nhà các người là chuyện của một nhà các người. Con không phải còn một người mẹ ruột sao? Bảo mẹ con làm cho các người ăn đi. Mẹ ruột của tôi là nhà nghiên cứu khoa học đó. Đôi tay của mẹ tôi quý giá lắm. Sao có thể làm bếp được chứ? Nhân lúc bà nội và ba con chưa hết giận, con mau về nhà đi. Con đúng là con trai ngoan của ba con. Nói xong Chu Tú Cầm trực tiếp cúp máy. Sau đó tắt nguồn. Mặt khác, thật là trời đất đảo lộn rồi. Xuân Sinh cứ để cái người phụ nữ đó bơ vơ vài ngày đi. Một bà nội trợ gần 50 tuổi. Ăn của chúng ta, dùng của chúng ta. Con dám nổi giận. Lúc đầu nếu không phải thấy cô ta không còn người thân thích, thì tôi đã không để anh cưới cô ta về nhà rồi. Đợi cô ta về rồi, xem tôi xử lý cô ta thế nào. Còn nữa Xuân Sinh à, gói ghém mấy thứ này cho em gái con mang về đi. Ở nhà không còn nấu cơm, lát nữa nó về chắc đói bụng rồi. Quả nhiên, gia đình họ Vương vừa về đến nhà, liền thấy Vương Thu Mai mắt lờ đờ xây khướt nằm trên ghế sofa.
Anh hãy đoán xem hôm nay em uống rượu với ai? Đồng nghiệp ở trường anh còn rất quen với em đó. Họ còn hứa giới thiệu việc làm và đối tượng cho em nữa đó. Người ta chỉ nói khách sáo thôi. Ôi trời ơi, cô đừng có mà làm mất mặt tôi ở đây nữa. Chị dâu tôi đâu rồi? Mau rót cho tôi ly trà. Vương Thu Mai không biết chuyện đã xảy ra hôm nay. Vẫn muốn sai khiến Chu Tú Cầm như thường lệ. Vương Xuân Sinh lắc đầu. Kéo Liễu Như Yên đi. Đến nhà Liễu Như Yên, chỉ để lại Lương Thục Phân chăm sóc cô em sấy khướt này. Đêm đó, Chu Tú Cầm ngủ một giấc ngon lành ở nhà bạn thân Lưu Xuân Hoa. Nhìn lại bên nhà họ Vương, thiếu vắng Chu Tú Cầm, chỉ còn lại một đống hỗn loạn. Người phụ nữ 50 tuổi bỏ nhà ra đi, nhưng trong người cô ấy chỉ có chưa đến 5.000 tệ. Người nhà chồng càng thảm hơn, đến cơm cũng không có mà ăn. Tú Cầm, Tú Cầm. Gọi 2 tiếng, Lương Thục Phân mới tỉnh lại. Chu Tú Cầm tối qua không về. Bà ta cũng chẳng buồn dậy, trực tiếp gọi điện cho con trai. Cái người phụ nữ nhà quê thất học này thật là giỏi giang rồi. Vậy mà dám cả đêm không về nhà. Hello, Xuân Sinh à, mẹ đói rồi, nhà không có ai nấu cơm. Con bảo Như Yên nhanh chóng qua đây nấu cơm cho mẹ đi. Nhà Liễu Như Yên lúc này mới 6 giờ sáng. Mẹ cũng đâu phải liệt giường không cử động được, có công sức gọi người hầu hạ bà ta. Bà ta tự mình nấu cơm đi chứ, không phải còn Thu Mai sao? Đã lớn thế này rồi, chẳng lẽ còn cần người hầu hạ à? Cô em gái tôi đều là do mẹ tôi nuông chiều quá mức. Nếu không thì cũng không đến nỗi ly hôn 3 lần rồi. Hai người họ đều quen được Chu Tú Cầm hầu hạ mấy năm nay rồi. Anh vẫn nên nhanh chóng dỗ dành Chu Tú Cầm về nhà đi. Kiều Kiều sau khi mang thai, con phải hầu hạ con dâu ở cứ, dỗ dành cháu nữa. Tôi chưa từng làm việc nhà. Những việc này tôi không làm được đâu. Tôi đường đường là giáo sư đại học. Chẳng lẽ bắt tôi đi cầu xin cô ta sao? Không nói chuyện này nữa, tôi đi mua bữa sáng cho họ trước đây. Nhìn Vương Xuân Sinh không tình nguyện đứng dậy ra cửa, Liễu Như Yên không khỏi nhớ lại chuyện đó. Liễu Như Yên khi còn trẻ không hiểu chuyện, đã vụng trộm nếm trái cầm với Vương Xuân Sinh. Đến khi cô ta phát hiện mình có thai, thì đã gần 5 tháng rồi. Bất đắc dĩ, chỉ có thể sinh đứa bé ra. Ngày dự sinh của cô ta và Chu Tú Cầm gần như nhau. Vương Xuân Sinh và Lương Thục Phân liền nghĩ ra cái kế đó. Năm đó Chu Tú Cầm sinh non, hai mẹ con họ để có thể kéo dài thêm một ngày, cố ý trì hoãn thời gian không đưa cô ấy đến bệnh viện, dẫn đến việc Chu Tú Cầm bị băng huyết. Sau khi đứa bé chào đời, Chu Tú Cầm hôn mê suốt 3 ngày 3 đêm. Đến khi cô ấy mở mắt ra, liền thấy một bé trai xuất hiện trước mắt mình. Cô ấy chưa bao giờ nghi ngờ tất cả mọi chuyện, luôn tận tâm tận lực hầu hạ gia đình họ Vương. Những năm này mục đích của tất cả mọi người đều đạt được. Chỉ là tất cả điều này đều có được nhờ sự hy sinh của Chu Tú Cầm. Ăn bữa sáng Vương Xuân Sinh mua về từ cửa hàng. Lương Thục Phân không ngừng than phiền. Đây là cái gì vậy? Khó ăn quá. Đây có phải là đồ ăn cho người không vậy mẹ? Con cứ tạm ăn đi. Tú Cầm không có ở đây, con đừng có kén chọn nữa. Ba ơi, Kiều Kiều có thai rồi, ăn không quen đồ ăn bên ngoài. Ba mau bảo mẹ con về đi, chúng con còn một đống quần áo bẩn chưa giặt nữa. Ngẩng đầu nhìn căn phòng bừa bộn. Nói đến cái nhà này, không có một ai chịu làm việc. Vương Xuân Sinh không thể không cúi đầu kiêu ngạo của mình xuống, lấy điện thoại gọi cho Chu Tú Cầm. Tú Cầm hết giận chưa? Anh vừa chuyển cho em 3.000 tệ vào thẻ rồi đó. Em kiểm tra xem, chúng ta đều là vợ chồng già rồi, sao có thể để bụng chuyện qua đêm được chứ? Kiều Kiều có thai rồi, ăn không quen đồ ăn bên ngoài. Em mau về nhà nấu cơm đi. Vương Xuân Sinh, chúng ta còn chưa ly hôn. 3.000 tệ anh chuyển cho tôi. Đều là những gì tôi đáng được nhận. Còn nữa, Kiều Kiều là con dâu của anh và Liễu Như Yên, có liên quan gì đến tôi? 2 ngày này tôi sẽ soạn thảo đơn ly hôn. Tất cả tài sản tôi đều muốn chia một nửa. Chưa đợi bên kia nói thêm gì, Chu Tú Cầm trực tiếp cúp điện thoại. Tú Cầm, bây giờ cô có bao nhiêu tiền trong người? Nói ra cũng thấy xấu hổ. Tôi theo hắn ta nửa đời người, cộng thêm số tiền hắn vừa chuyển cho tôi, bây giờ trong người tôi còn chưa đến 5.000 tệ nữa. Nghĩ lại mình thật là ngốc. Trước đây hắn cho bao nhiêu tôi dùng bấy nhiêu, chưa bao giờ hỏi hắn một tháng lương bao nhiêu. Liễu Như Yên khi 10 năm trước chuyển ra khỏi ký túc xá trường học, tôi đã nghe hàng xóm nói rồi. Cái khu nhà cô ta ở không hề rẻ. Một người phụ nữ lại không có chồng, sao có thể mua được căn nhà tốt như vậy chứ? Bây giờ nghĩ lại, căn nhà đó chắc chắn là Vương Xuân Sinh mua cho cô ta. Cái tên đàn ông khốn nạn này bình thường keo kiệt với cô như vậy, vậy mà hào phóng với cái con đàn bà rẻ tiền kia. Tôi nhớ có lần sinh nhật cô, muốn mua một chiếc nhẫn vàng, hắn ta cũng không vui. Lúc đó tôi còn tưởng hắn ta là người giản dị, không ngờ lại âm mưu xảo quyệt như vậy. Đúng vậy, tôi với lão Vương Xuân Sinh cả đời. Người ta sinh con không cần nuôi, con ngày ngày ăn mặc lộng lẫy, được cả nhà coi như bảo bối nâng niu trong lòng bàn tay.
Chu Tú Cầm nói xong câu này, trong mắt lại bất giác dâng lên một màn sương. Vương Xuân Sinh bên này tức giận cầm điện thoại. Hắn ta thật không ngờ Chu Tú Cầm lần này bị cái gì nhập vào. Vậy mà cứ đòi ly hôn. Dương Thục Phân nghe thấy Chu Tú Cầm không chỉ muốn ly hôn, mà còn muốn chia một nửa tài sản của họ. Điều này khiến bà ta tức điên lên. Con đàn bà này láo tét rồi. Xuân Sinh, một xu cũng đừng cho nó. Để tôi xem. Một bà già còn giờ được trò gì nữa. Quả nhiên không phải con ruột. Không quan tâm đến chuyện Kiều Kiều mang thai lớn như vậy. Cô ta cũng không về nhìn một cái, còn muốn tranh giành tài sản với tôi. Vừa nói Vương Yên Chu vừa gọi điện cho mẹ ruột của mình, Liệu Như Yên. Mẹ ơi, trưa nay Kiều Kiều muốn uống canh gà, mẹ qua đây nấu cho cô ấy đi. Còn Chu Tú Cầm đâu? Sao cô ta không nấu cho Kiều Kiều? Đừng nhắc nữa, cô ta cứ đòi ly hôn với ba con. Còn muốn chia tài sản nữa sao? Nhà bây giờ loạn hết cả lên, mẹ mau qua đây đi. Liệu Như Yên vốn dĩ không muốn đi, nhưng nghĩ đến tài sản, vậy thì không được. Tất cả của Vương Xuân Sinh đều là của cô ta. Cô ta không quan tâm đến tờ giấy đó, chỉ quan tâm đến tài sản. Liệu Như Yên chọn một chiếc túi trong tủ quần áo, lại gắn thêm một cái mác lên trên, liền vội vàng chạy đến nhà Vương Xuân Sinh. Vừa bước vào cửa, liền thấy bữa sáng đã ăn xong vẫn còn bày trên bàn ăn. Lương Thục Phân và Vương Thu Mai đang nằm trên sofa chơi điện thoại. Mẹ sao giờ mới đến vậy? Kiều Kiều mang thai là cháu đích tôn của mẹ đó. Mẹ phải chăm sóc cô ấy thật tốt vào. Liệu Như Yên nhìn cả nhà này, lập tức cảm thấy da đầu tê dại, kéo Vương Xuân Sinh đi ra ngoài. Chu Tú Cầm đang ở đó. Hai chúng ta gọi cô ta về đi. Cuộc hôn nhân này anh không thể ly hôn. Cùng lắm thì mỗi tháng anh cho cô ta thêm chút tiền tiêu vặt. Nếu bắt tôi đến đây làm ông xin, tôi chịu không nổi đâu. Tôi cũng nghĩ rồi, cuộc hôn nhân này không thể ly hôn. Không chỉ là chuyện chia một nửa tài sản, chỉ riêng mẹ tôi thôi cũng không thể thiếu người chăm sóc. Còn có con dâu nữa, sau này biết ăn nói sao với bên nhà thông gia đây. Vương Xuân Sinh nghĩ đến bà mẹ khó tính của mình, còn có cô con dâu sắp sinh con nữa, lập tức như của cá bị xương giá đánh. Một mình Chu Tú Cầm, cô ấy có thể đi đâu chứ? Chắc chắn là ở nhà bạn thân Lưu Xuân Hoa. Bây giờ chúng ta đi xem thử. Người phụ nữ 50 tuổi đòi ly hôn, tên cặn bã lại còn dẫn cả em gái đến cầu xin người phụ nữ quay lại. Vương Xuân Sinh, sao hai người lại đến đây? Còn mặt mũi nào đến tìm tôi nữa? Lưu Xuân Hoa, Tú Cầm có ở nhà không? Tôi có vài lời muốn nói với cô ấy. Lưu Xuân Hoa vốn không muốn để cô ta vào nhà. Lúc này, Chu Tú Cầm lại đi ra. Chị Cầm, đây là tối hàng hiệu chúng tôi mua ở Hồng Kông. Đặc biệt mua về tặng chị. Chị xem có thích không? Chu Tú Cầm dùng ánh mắt khinh bỉ đánh giá bọn họ, lặng lẽ chờ bọn họ mở lời. Tú Cầm, anh và Như Yên đặc biệt đến đón em về nhà. Trước đây là anh không để ý đến cảm xúc của em. Em yên tâm, sau này anh sẽ đối xử tốt với em. Trước đây em không phải nói tiền sinh hoạt không đủ sao? Sau này mỗi tháng anh sẽ đưa thêm cho em 2.000 tệ, được không? Đúng vậy, chị dâu, anh Xuân Sinh định mua một căn nhà mới. Đến lúc đó cả nhà chị ở cũng thoải mái hơn. Con Kiều Kiều có thai rồi, chị sắp được làm bà nội rồi. Bây giờ chị cũng coi như là khổ tận cam lai rồi. Sau này đều là những ngày tháng hạnh phúc tốt đẹp. Nhìn hai khuôn mặt đáng ghê tởm trước mặt, Chu Tú Cầm cảm thấy buồn nôn. Nhà lớn, bà nội, ngày tháng tốt đẹp ư? Có phải con dâu có thai rồi? Muốn tôi về hầu hạ không? Liệu Như Yên có chút xấu hổ. Chị Cầm, những gì chúng tôi nói đều là thật lòng. Nhà đến lúc đó sẽ đứng tên Vương Ngạn Châu. Không liên quan gì đến tôi cả. Về danh nghĩa chị vẫn là bà nội của đứa bé. Con cháu đầy đàn, con cháu quây quần. Đó là cuộc sống tốt đẹp mà bao nhiêu người mơ ước. Những lời trơ trẽn như vậy, Liệu Như Yên cũng có thể thốt ra được. Chu Tú Cầm thật muốn nhổ một bãi nước bọt vào mặt cô ta. Thật sao? Vậy tôi thật sự phải cảm ơn cô, đã nhường cho tôi cuộc sống tốt đẹp như vậy. Vương Xuân Sinh tưởng rằng Chu Tú Cầm đã thay đổi ý định. Vừa định thở phào một hơi, kết quả Chu Tú Cầm lại thay đổi giọng điệu. Cuộc sống tốt đẹp này tôi vẫn nên để lại cho hai người thì hơn. Vương Xuân Sinh, anh không cần phí công vô ích nữa. Muốn tôi quay về làm người giúp việc miễn phí cho các người sao? Hơn nữa, tất cả tài sản của anh đều có một nửa là của tôi. Tốt nhất anh đừng giở trò gì với tôi. Nếu không tôi sẽ đến trường của anh, tuyên truyền hết những gì anh đã làm trong những năm qua. Đến lúc đó anh thân bại danh liệt rồi. Đừng trách tôi. Chu Tú Cầm, nói đến mức này thì không còn ý nghĩa gì nữa rồi. Cô là một bà nội trợ không có việc làm. Chúng tôi có thể cho cô địa vị gia đình cao như vậy. Cô đừng có mà không biết điều. Chu Tú Cầm còn chưa kịp lên tiếng, Lưu Xuân Hoa ở bên cạnh đã sớm không chịu nổi nữa rồi. Tôi nói hai người còn là người không vậy? Bắt nạt người khác có phải là thành nghiện rồi không? Những lời không phải người như vậy mà các người cũng có thể thốt ra được. Từng thấy những kẻ trơ trẽn, chưa từng thấy thứ trơ trẽn như các người. Cút, mau cút cho tôi. Sau này nếu còn dám đến nhà tôi, không đánh gãy chân chó của các người. Chu Tú Cầm, vợ chồng bao năm, anh nhất định phải làm như vậy sao?
Được, đây là tự anh tìm đến cái chết. Vậy thì tôi sẽ tọa nguyện cho anh. Vợ chồng bao nhiêu năm qua, anh có coi tôi là vợ anh không? Trong lòng anh nghĩ gì tôi hiểu rất rõ. Trước đây tôi là vì gia đình của tôi. Bây giờ tôi đã không còn nhà nữa rồi. Tôi chỉ sống cho bản thân mình thôi. Lời tôi nói anh nghe rõ chưa? Huống chi nói chuyện với súc sinh cũng chẳng có gì hay ho. Hai người các người bây giờ lập tức cút cho tôi. Thấy Chu Tú Cầm lần này quyết tâm không quay về, hai người cũng chỉ có thể tức giận bỏ đi. Tú Cầm, nếu lão Vương không cho cô tiền thì cô tính sao? Vậy thì tôi sẽ đi kiện anh ta. Trong điện thoại của tôi có lịch sử trò chuyện của bọn họ. Vương Ngạn Châu và tôi không có quan hệ huyết thống. Đó chính là bằng chứng tốt nhất. Ánh mắt Chu Tú Cầm kiên định. Cô chưa bao giờ rõ ràng và minh bạch như vậy. Biết rõ mình muốn gì. Anh Xuân Sinh, nếu Chu Tú Cầm đã quyết tâm không quay về, vậy thì phải làm sao đây? Biệt thự ở ngoại ông phía đông em xem xong rồi. Trả hết một lần chỉ cần 6 triệu tệ. Vừa hay bán căn nhà của anh chị đang ở. Đủ tiền trả hết. Nếu Chu Tú Cầm nhất quyết ly hôn với anh, cô ta thật sự chia một nửa. Vậy chúng ta còn mua nhà kiểu gì? Liệu Như Yên bây giờ trong đầu toàn nghĩ đến tiền. Còn có mấy cái miệng ăn trong nhà nữa. Một nửa gia sản. Khẩu khí của cô ta cũng không nhỏ. Bên tòa án tôi có người quen, phụ ly hôn đó. Tôi sẽ nhờ anh ta kéo dài cho 3 năm 2 năm. Trên người cô ta lại không có tiền. Tôi không tin, cô ta có thể ở mãi trong nhà Lưu Xuân Hoa đó. Đợi đến khi cô ta khóc lóc quay về cầu xin tôi. Đến lúc đó xem tôi làm nhục cô ta thế nào. Vương Xuân Sinh tay lái vô lăng. Trong ánh mắt lộ ra một tia tàn nhẫn. Chu Tú Cầm không hề ngồi chờ chết. Cô đã sớm nghĩ kỹ rồi. Phải đối phó với cặp đôi cặn bã này như thế nào. Cô trước tiên đến công ty bất động sản ở cổng khu dân cư, định giá căn nhà mà họ đang ở. Sau đó lại đến trường của Vương Xuân Sinh, trực tiếp đến văn phòng hiệu trưởng, nói ra chuyện mình muốn ly hôn với Vương Xuân Sinh. Lý muội, thật không dám giấu, chuyện riêng của Xuân Sinh chúng tôi đã sớm nghe nói. Nhưng dù sao đây cũng là chuyện riêng tư của cậu ấy. Năng lực cá nhân của Xuân Sinh thì lại vô cùng mạnh. Hôm nay cô đã tìm đến tôi, nói xem cô muốn tôi giúp gì. Tôi muốn xem bảng lương của Vương Xuân Sinh từ khi đi làm đến giờ. Vì chúng tôi sắp ly hôn rồi, vậy thì tôi phải giành lấy quyền lợi mà tôi đáng được hưởng. Tú Cầm à, ba mẹ chồng khó tính của cô chúng tôi cũng đều nghe nói rồi. Những năm qua cô cũng thật sự chịu khổ rồi. Tôi sẽ bảo kế toán điều chỉnh lại bảng lương của Xuân Sinh. Cô 2 ngày nữa quay lại lấy nhé. Vì đã quyết tâm ly hôn, người phụ nữ bắt đầu thu thập chứng cứ. Tú Cầm, hôm nay cô đến chỗ môi giới nói gì vậy? Căn nhà của các cô trị giá bao nhiêu tiền? Chị Chu nói chỗ tôi thuộc khu dân cư cũ. Nhà cũ nhưng may mắn là vị trí tốt. Diện tích cũng đủ lớn, bán được 2 triệu tệ không có vấn đề gì. Vậy thì tốt quá rồi. Ít nhất thì cô cũng có thể chia được 1 triệu tệ tiền nhà. Hiệu trưởng đã đồng ý. Giúp tôi kiểm tra bảng lương của Vương Xuân Sinh. Bảo tôi 2 ngày nữa để lấy. Chỉ cần nắm giữ được những thứ này, nếu Vương Xuân Sinh dám giở trò, tôi sẽ đến tòa án kiện anh ta. Giỏi lắm, Tú Cầm. Thật không ngờ bây giờ cô lại dũng cảm như vậy. Không chỉ dũng cảm, mà còn có mưu lược. Anh Vương Giai. Anh làm cái gì vậy? Anh rốt cuộc có biết nấu cơm không vậy? Nếu không biết nấu, anh cứ dỗ Chu Tú Cầm quay về đi. Thứ này mà cho người ăn được sao? Cô kêu la cái gì đấy? Trước đây cô làm không tốt. Cô làm đi. Lớn từng này rồi, chỉ biết chờ ăn sẵn. Cô còn thấy xấu hổ không? Bữa cơm này là Vương Xuân Sinh và Liễu Như Yên. Hai người bận rộn trong bếp cả buổi, mới làm ra được. Kết quả không ai hài lòng. Mẹ, sao lúc ninh gà lại không chặt gà ra vậy? Đây là lần đầu tiên con thấy có người ninh cả con gà như thế này. Trời ơi, còn cả phao câu gà nữa. Thứ này làm sao mà ăn được? Liễu Như Yên nhìn bàn tay bị dầu bắn vào của mình, lại nhìn vẻ mặt của cô em chồng và con dâu, lập tức tủi thân khóc òa lên. Bàn tay này của tôi bao giờ làm những việc này đâu. Tất cả đều tại cái con Chu Tú Cầm đó. Đang yên lành không chịu. Ra đến cái mức đó rồi, còn đòi ly hôn. Thật không biết cái con đàn bà đó đang nghĩ cái gì trong đầu nữa. Thôi được rồi Như Yên, 2 ngày nay con chịu ấm ức rồi. Anh ta muốn ly hôn thì cứ ly hôn, cùng lắm thì chúng ta thuê người giúp việc. Dù sao thì anh ta cũng chỉ có giá trị đó thôi. 2 ngày nay chúng ta cứ bán căn nhà này đi. Cộng thêm số tiền tiết kiệm của bố bao năm nay, chúng ta mua một căn biệt thự lớn. Đến lúc đó cả nhà ở cùng nhau, để cho cái con đàn bà ngu ngốc đó hối hận đi. Đúng vậy bố, căn nhà này nhỏ quá. Đợi Kiều Kiều sinh con, đến chỗ để xe nôi cũng không có. Mẹ cũng có lương mà, đến lúc đó dùng tiền lương của mẹ thuê người giúp việc. Vậy thì cái bà mẹ không thân kia không về càng tốt, đến lúc đó còn đỡ phải nuôi bà ta. Chính là bà ta cũng gần 50 rồi, sắp tới cơ thể sẽ có vấn đề thôi. Sau này ốm đau nằm viện là chuyện thường. Bà ta là một người phụ nữ không có việc làm, lại không có lương hưu. Bây giờ ly hôn là vừa đẹp. Lương Thục Phân vẻ mặt tinh danh, mắt đảo quanh, trong lòng đắc ý nghĩ.
Vẫn là con trai tôi có bản lĩnh. Cả đời có 2 người phụ nữ vây quanh. Vừa nghĩ đến chuyện không chỉ có biệt thự để ở, còn có người giúp việc hầu hạ. Lương Thục Phân cười đến tê tét cả miệng. Đúng vậy, cái con Chu Tú Cầm đó còn muốn nắm thóp chúng ta. Lần này để nó hối hận mà khóc thét lên cho xem. Người nhà họ Vương vẫn còn đang mơ tưởng về tương lai. Chu Tú Cầm đợi được hiệu trưởng. Thông báo cô đến trường. Tú Cầm à, kiện ra tòa là một quá trình lâu dài. Nếu có gì cần trường giúp đỡ, cô cứ nói sớm. Mở túi hồ sơ ra, Chu Tú Cầm liếc nhìn. Trời à, không ngờ Vương Xuân Sinh lại giàu có như vậy. Chưa kể quỹ dự phòng và các khoản trợ cấp. Chỉ riêng tiền lương những năm qua đã hơn 3 triệu tệ. Hiệu trưởng, cảm ơn ông rất nhiều. Tôi đi tìm anh ta nói chuyện trước. Nếu không nói chuyện được, đến lúc đó có lẽ vẫn phải phiền trường đứng ra giải quyết. Cái tên Vương Xuân Sinh này, Tú Cầm, dù sao 2 người cũng đã là vợ chồng 30 năm. Có thể chia tay trong hòa bình thì tốt nhất. Tôi cũng không hy vọng 2 vợ chồng cô đến mức phải ra tòa đối chất. Sau khi ra khỏi trường, Chu Tú Cầm tìm một luật sư. Dựa theo tình hình của mình, soạn thảo một bản thỏa thuận ly hôn. Đợi mọi thứ chuẩn bị xong, cô gọi điện thoại bảo Vương Xuân Sinh đến cục dân chính. Chu Tú Cầm, đây là cô tự tìm lấy. Đến lúc đó đừng hối hận. Hối hận ư, tôi chỉ hối hận, biết được sự thật quá muộn. Ly hôn với anh quá muộn. Thời gian chờ ly hôn là 30 ngày. Ở cổng cục dân chính, Chu Tú Cầm đưa bản thỏa thuận ly hôn đã soạn sẵn. Cho Vương Xuân Sinh một bản. Anh xem nội dung bên trong đi. Nếu không có vấn đề gì thì ký đi. Từ nay chúng ta đường ai nấy đi. Vĩnh viễn không gặp lại. Vương Xuân Sinh mở ra xem, vò nát tờ thỏa thuận rồi ném xuống đất. Chu Tú Cầm, cô cũng quá tham lam rồi. Mở miệng ra đòi 2 triệu tệ. Cô cả đời này đã từng thấy nhiều tiền như vậy chưa? Mà cô dám đòi. Vương Xuân Sinh, anh làm người phải có lương tâm. Tất cả bằng chứng tôi đã chuẩn bị xong rồi. Anh nói xem chúng ta nên đến trường của anh trước, hay là đến tòa án trước? Chu Tú Cầm bình tĩnh gửi một đoạn ghi âm vào điện thoại của Vương Xuân Sinh. Trong đoạn ghi âm là chính miệng các người thừa nhận đã bỏ rơi con của tôi, giao con của Annie và Tiểu Tam cho tôi nuôi dưỡng. Vương Xuân Sinh, anh còn là người không? Nếu tôi mang đoạn ghi âm này đến trường của anh, trước mặt toàn thể giáo viên và học sinh, anh dám để tôi phát không? Khi Chu Tú Cầm nói câu này, lại nhớ đến đứa con mà mình chưa từng gặp mặt. Nước mắt không tự chủ được mà chảy xuống. 2 triệu tệ mà tôi đòi, ngoài 1 triệu tệ tiền nhà ra, phần còn lại chính là tiền lương của anh. Đây là bảng lương của anh những năm qua. Trừ đi những chi phí sinh hoạt bình thường những năm qua, tôi đã sống với anh gần 30 năm. Đòi anh 1 triệu tệ không quá đáng chứ? 2 triệu tệ tôi vẫn còn nể anh đấy. Nếu anh muốn kiện tụng, tôi sẽ theo anh đến cùng. Tôi muốn xem cái tên tiểu nhân đạo mạo giả dối như anh có sợ để cả thành phố biết hành sáu cầm thú của anh không? Vương Xuân Sinh không ngờ Chu Tú Cầm, một người phụ nữ nội trợ ít học, vậy mà lại biết thu thập chứng cứ từ trước. Nếu cô ta quyết tâm làm ầm ĩ với mình, cho dù mình có quan hệ có thể trì hoãn được một thời gian, nhưng mình quả thật là bên có lỗi trong hôn nhân. Thêm vào đó còn chuyện đứa bé nữa. Vậy thì tài sản phải chia còn nhiều hơn con số này rất nhiều. Không chừng còn có thể bị đuổi ra khỏi nhà tay trắng. Nghĩ đến đây, Vương Xuân Sinh lập tức thay đổi thái độ. Tú Cầm, xem ra em làm thật rồi. Bản thỏa thuận này anh mang về xem kỹ đã. Em cứ yên tâm, em đã đi theo anh nửa đời người. Dù thế nào đi nữa, anh cũng sẽ không bỏ mặc em đâu. Không sao, vẫn còn 1 tháng nữa. 1 tháng sau chúng ta gặp lại ở đây. Còn 2 triệu tệ đó nhớ chuẩn bị cho tốt. Nói xong Chu Tú Cầm không hề ngoảnh đầu lại, quay người rời đi. Vương Xuân Sinh về đến nhà, đặt tờ thỏa thuận ly hôn đó lên bàn. Cái con Chu Tú Cầm đó có phải là phát điên vì nghèo rồi không? Cô ta có biết 2 triệu tệ là bao nhiêu không? Tiền trong tay chúng ta còn phải mua biệt thự, sau này còn phải sửa sang lại. Bây giờ nếu đưa cho cô ta 2 triệu tệ, vậy thì chỉ có thể mua trả góp thôi. Đừng nói đến chuyện thuê người giúp việc. Vậy thì chất lượng cuộc sống của chúng ta chẳng phải sẽ giảm sút thảm hại sao? Vậy làm sao mà được? Tuyệt đối không thể. Đúng là cô ta chỉ có một mình. Một bà già cần nhiều tiền như vậy để làm gì? Chẳng lẽ đi nuôi trai bao à? Vương Thu Mai bình thường vốn không ít lần vào tiền mẹ. Nếu anh trai không có tiền, vậy thì có nghĩa là mẹ cũng không có tiền. Đến lúc đó mình tiêu gì đây? Vương Ngạn Châu nghe thấy 2 triệu tệ, cậu ta cũng không ngồi yên được nữa. Không được, tuyệt đối không được. Mẹ cũng thật là, vì một đứa con chưa từng gặp mặt, còn không biết sống chết thế nào. Bây giờ đến con trai mình nuôi lớn cũng không cần nữa. Đều nói mẹ đẻ không bằng mẹ nuôi, sao đến bà ta lại khác vậy chứ? Còn Lương Thục Phân thì càng ở bên cạnh la hét ầm ĩ. Các loại tiếng mắng chửi không ngớt.
Thôi được rồi, im lặng hết đi. Đương nhiên tôi biết 2 triệu tệ này không thể dễ dàng cho cô ta được. Nhưng không cho thì có cách nào. Trong tay cô ta bây giờ có đoạn ghi âm của chúng ta, còn có danh sách trả lương lấy được từ trường nữa. Có thể lấy được thứ này, chứng tỏ hiệu trưởng đã biết chuyện này rồi. Nếu cô ta thật sự làm ầm ĩ ở trường, để người khác biết tôi lấy con của tiểu tam giả làm con ruột của mình và bỏ rơi đứa con gái ruột của mình. Công việc này của tôi còn hay không? Cái mặt này của tôi còn hay không? Tôi còn mặt mũi nào mà đứng vững trong xã hội nữa? Anh không phải thật sự muốn cho cô ta 2 triệu tệ đấy chứ? Chỉ có cái bà già đó, dựa vào cái gì chứ? Hôm nay là ngày đầu tiên của thời gian chờ ly hôn. Chúng ta vẫn còn 30 ngày nữa. Nghĩ cách cho kỹ vào. Hoặc là nghĩ cách khiến Chu Tú Cầm thay đổi ý định không ly hôn. Mẹ, tất cả đều tại mẹ. Nếu hôm đó mẹ không đến, bà nội không nói những lời đó, thì cũng không có nhiều phiền phức như vậy. Anh xem bây giờ nhà cửa bừa bộn hết cả lên. Mấy ngày nay chúng ta toàn ăn đồ ngoài. Đến Kiều Kiều cũng không chịu nổi, chạy về nhà mẹ đẻ rồi. Liệu Như Yên bị con trai trách móc. Lương Thục Phân và Vương Thu Mai đều rất tán thành. Anh Xuân Sinh, anh xem, đây là cái kiểu gì vậy chứ? Hôm đó không phải anh nói Kiều Kiều có thai rồi sao? Bảo em qua đây mừng phong bì cho cô ấy. Đợi sau này đứa bé ra đời, mọi người cũng dễ sống với nhau hơn. Bây giờ sao lại có thể đổ hết mọi chuyện lên đầu em được chứ? Thôi được rồi, chuyện cũ mọi người đều có lỗi, đừng nhắc đến nữa. Bây giờ nghĩ cho kỹ vào. Làm thế nào mới khiến Chu Tú Cầm không ly hôn? Hoặc là không để cô ta chia tài sản chung của vợ chồng? Vương Xuân Sinh nhìn cả nhà như vậy, vẻ mặt không thể tự lo cho cuộc sống, liền bực bội đứng dậy đi ra cửa. Xuân Sinh à, khi nào thì thuê người giúp việc vậy? Tôi thật sự không muốn ăn đồ ngoài nữa rồi. Mau chóng thuê người về chăm sóc tôi đi. Nghe thấy tiếng của Lương Thục Phân sau lưng, Vương Xuân Sinh mạnh tay đóng sầm cửa lại. Vừa đi xuống lầu, Liễu Như Yên đã đuổi theo ra. Anh Xuân Sinh, anh đi đâu vậy? Em đi cùng anh. Chuyện mua nhà tạm thời hoãn lại. Giải quyết xong chuyện của Chu Tú Cầm rồi tính. Không tìm người giúp việc nữa, thì cuộc sống này thật sự không thể sống được nữa. Anh Xuân Sinh, đừng phiền lòng nữa. Thuê một người giúp việc tốn không bao nhiêu tiền đâu. Đi thôi, em đi xem với anh. Trong công ty giúp việc, Liễu Như Yên vẻ mặt kiêu ngạo. Chúng tôi tìm một người giúp việc biết nấu ăn, biết làm việc nhà. Cần bao nhiêu tiền? Trong nhà có mấy người? Nấu cơm cho mấy người? Cần giặt quần áo cho mấy người? 6 người, còn có một người già và một người đang mang thai. Phải biết nấu canh, biết làm đồ ăn từ bột, khi mua đồ ăn phải báo cáo, còn phải mát đến xa cho người già, quần áo phải giặt tay, còn phải dọn dẹp vệ sinh. Ngày 3 bữa cơm sao? Có cần ở lại nhà không? Trong nhà tạm thời không có nhiều phòng như vậy. Vậy thì tạm thời không ở lại nhà đi. Chúng tôi 7 giờ phải ăn sáng. Anh ấy muộn nhất 6 giờ phải đi làm. Hơn nữa, bữa sáng của chúng tôi đều phải làm tại chỗ. Mặc dù chúng tôi ăn không quen, còn buổi tối phải đợi chúng tôi ăn xong cơm, dọn dẹp xong hết vệ sinh mới được về. Liễu Như Yên mắt đảo quanh, vẫn còn đang nghĩ xem còn yêu cầu gì nữa. Người như vậy không dễ tìm, nhưng không phải là không có. Tiền lương, hai người dự trù bao nhiêu? 5.000 tệ đi. Vị phu nhân này, cô nghĩ gì vậy? Chỉ riêng những điều kiện cô vừa nói, đừng nói 5.000 tệ, ngay cả 15.000 tệ cũng chưa chắc tìm được người làm. Cô tưởng nhân viên giúp việc của chúng tôi rẻ mạt vậy sao? Nhân viên công ty nhìn hai người như nhìn kẻ ngốc, nhìn hai người trước mặt. Một người già, còn có một người đang mang thai. 6 giờ đã phải đi làm bữa sáng cho các người. Xong còn phải đi chợ nấu cơm, mát đến xa cho người già, quần áo còn phải giặt tay. Nhà các người ở nhiều người như vậy, ước chừng chỗ ở cũng không nhỏ, còn phải dọn dẹp vệ sinh. Người này cả ngày xuống không mệt chết sao? Đây là con lừa của đội sản xuất, cũng không thể làm như vậy được. Xong còn 1 tháng 5 ấy, không tệ. Tôi nói vị phu nhân này, chỗ tôi không có người như vậy. Không phải chỉ là việc hầu hạ người khác thôi sao? Sao lại đắt như vậy? Chúng tôi là nhân viên nhà nước đàng hoàng. 1 tháng được bao nhiêu tiền chứ? 15.000 tệ, các người nghĩ tiền đến phát điên rồi à? Còn nhân viên nhà nước nữa, cô đến chỗ khác xem thử đi. Chỗ chúng tôi không có người cô cần tìm. Cô vênh vào cái gì chứ? Tôi không tin, tôi 5.000 tệ còn không tìm được một người giúp việc sao? Anh Xuân Sinh, đi thôi, cái chỗ quái quỷ gì đây? Liễu Như Yên kéo Vương Xuân Sinh đi ra khỏi công ty giúp việc. Thật là nhìn bề ngoài thì ra vẻ, sao lại giống như kẻ ngốc vậy? Từ công ty giúp việc trở về tay trắng. Đúng lúc hai người đang cau mày khổ sở, điện thoại của Lương Thục Phân lại gọi đến. Con trai à, tối nay chúng ta ăn gì đây? Cái đồ ăn ngoài đó mẹ thật sự không muốn ăn thêm một ngày nào nữa. Con tìm được người giúp việc chưa? Mẹ, trước đây mẹ không phải biết nấu ăn sao? Mẹ muốn ăn gì thì tự làm một chút trước đi. Người giúp việc này cũng không phải một lúc là tìm được ngay đâu. Cái gì? Con bảo mẹ nấu cơm mà. Mẹ đã 20 năm không nấu cơm rồi.
Mẹ cưới con dâu về để làm gì hả? Bây giờ Chu Tú Cầm bỏ đi là vì Liễu Như Yên. Như Yên không thể không quan tâm đến chúng ta. Bây giờ con bảo cô ấy về nấu cơm cho chúng ta. Liễu Như Yên nghe thấy bà lão nói như vậy qua điện thoại. Cô ta trừng mắt nhìn Vương Xuân Sinh. Dương Xuân Sinh liếc nhìn Liễu Như Yên. Mẹ, chỗ Như Yên có việc. Tối nay phải tăng ca. Nếu mẹ không muốn làm, thì bảo Thu Mai làm đi. Con bé cũng lớn rồi. Ly hôn đến 3 lần. Nếu mẹ không bảo nó học nấu ăn, sau này nó lại phải ly hôn nữa. Liễu Như Yên hài lòng rồi. Bên Lương Thục Phân lại không vui. Con cái gì mà nói thế hả? Đó là em gái con. Ở nhà mẹ đẻ mãi mãi là con nít. Hơn nữa, nó có biết nấu ăn đâu chứ. Lương Thục Phân muốn Liễu Như Yên nấu cơm cho mình. Vương Xuân Sinh trong lòng không nỡ. Mẹ, lãnh đạo đơn vị gọi điện thoại cho con. Có lẽ tìm con có việc gấp. Con cúp máy trước đây. Mẹ muốn ăn gì? Bảo Thu Mai làm giúp mẹ. Nói xong không đợi bên kia trả lời, Vương Xuân Sinh liền cúp điện thoại ngang. Trông giỏi quá. Cái bà mẹ chồng này của anh. Em thấy là do anh chiều hư rồi. Đi thôi, bên kia có quán thịt nướng, chúng ta đi ăn thịt nướng. Lương Thục Phân nhìn điện thoại bị ngắt mà tức điên lên. Anh con lớn như vậy rồi, đây là lần đầu tiên đối xử với mẹ như vậy. Thật là có vợ quên mẹ mà. Anh trai con cưới vợ đã 30 năm rồi. Bây giờ mới quên mẹ à? Con thấy là có Như Yên rồi, quên bà già rồi. Con nói như vậy, hình như cũng có lý. Vậy bây giờ làm sao? Trong nhà bếp lạnh tanh. Đây đâu giống như hai mẹ con đang sống với nhau. Con xem mẹ xem con. Cuối cùng vẫn là Vương Thu Mai mở lời. Anh trai cho mẹ, không phải có tiền tiêu vặt sao? Hay là chúng ta ra ngoài ăn? Ai, thật là gia môn bất hạnh. Bây giờ đến một bữa cơm nóng cũng không có. Mấy đồng tiền này là để mẹ dùng đi khám bệnh. Thời gian này lại còn ăn đồ ngoài rồi lại ăn nhà hàng. Cuộc sống này làm sao mà sống nổi đây? Ê ra, không sao đâu, cái cô Như Yên đó không phải có lương sao? Con dâu hiếu kính mẹ chồng là điều nên làm. Cùng lắm ngày mai mẹ lại đòi cô ta. 2 ngày nay con đều không ăn uống gì cho tử tế. Tối nay hai mẹ con mình ra ngoài ăn một bữa ngon. Mẹ con nhà họ Vương đang tính toán chuyện tiền bạc. Nhìn số dư trên điện thoại, Chu Tú Cẩm cũng đang phiền lòng vì chuyện tiền bạc. Cái thời gian chờ ly hôn chết tiệt này, Vương Xuân Sinh cho dù có đưa tiền, chắc chắn cũng sẽ bớt xén, đến cuối cùng mới đưa. Không chừng còn chia thành nhiều kỳ. Giờ đủ trò mèo. Cô nghĩ nhiều như vậy làm gì? Chỉ cần cái tên họ Vương đó chịu đưa tiền, 2 triệu tệ, cả đời này cô tiêu sao cho hết. Nhưng cho dù ly hôn có lấy được bao nhiêu tiền, tôi còn chưa đến 50 tuổi, không thể cứ nhàn rỗi như vậy được. Huống chi tôi còn phải tìm con gái. Nếu tìm được rồi, tôi còn phải cho con bé một mái nhà. Cô cũng có con cái mà, tôi không thể cứ ở nhà cô mãi được. Vậy cô có dự định gì? Nhớ lại mỗi lần đi chợ mua đồ ăn, bên cạnh những quầy hàng ăn vặt ven đường đều có rất nhiều người. Chu Tú Cẩm nảy ra một ý tưởng. Xuân Hoa, cô thấy nếu tôi đi bán đồ ăn vặt thì sao? Với tay nghề của cô, làm đồ ăn vặt chắc chắn không thành vấn đề. Nhưng làm cái này rất vất vả. Dù có vất vả thế nào, cũng không bằng hầu hạ cái nhà họ Vương kia. Khổ, nghĩ đến cả nhà họ Vương kia. Cái Đức Hạnh không thể tự lo cho cuộc sống. Lưu Xuân Hoa gật đầu. Cũng đúng. Vậy cô định làm gì? Bán chả viên, súp viên. Lương Thục Phân là người khó tính như vậy. Cũng không chỉ một lần nói. Chả viên tôi làm còn ngon hơn cả nhà hàng lớn. Cái này tôi nói làm sẵn ở nhà. Nấu sẵn nước dùng mang ra ngoài hâm nóng là có thể bán. Bán hàng rong vốn đầu tư ít. Không cần quá nhiều vốn. Cho dù lỗ cũng không sao. Hai người phụ nữ đều là người có hành động quyết đoán. Vừa có ý tưởng liền lập tức bắt tay vào làm. Về phía Chu Tú Cẩm, bắt đầu thiết kế cuộc sống nhỏ bé của mình một cách trật tự. Bên kia nhà họ Vương lại náo loạn. Khi Lương Thục Phân đi đun nước sôi, không cẩn thận bị trẹo eo. Xuân Sinh vừa nãy ở bệnh viện, lời bác sĩ nói con cũng nghe thấy rồi. Bây giờ mẹ cần nghỉ ngơi, cần có người hầu hạ. Con bảo Như Yên đến hay là thuê người giúp việc? Vương Xuân Sinh biết mẹ mình làm bộ làm tịch đã 30 năm rồi. Trước đây có Chu Tú Cẩm ở nhà, bà ta nhắm mắt làm ngơ. Nhưng bây giờ bảo Liễu Như Yên làm những việc này, anh vẫn có chút không nỡ. Xuân Sinh à, con thật là bất hiếu. Con có phải muốn mẹ chết không? Bảo con thuê cho mẹ một người giúp việc. Sao lại khó khăn đến thế? Con dâu đối với mẹ chồng cũng không quan tâm gì cả. Ông già ơi, sao ông lại chết sớm như vậy? Ông mang tôi đi cùng đi. Ông xem tôi sống cuộc sống gì đây? Muốn uống một ngụm nước cũng không có. Dương Thục Phân cứ làm ầm ĩ như vậy.
tương đương với việc ra lệnh sống chết cho Vương Xuân Sinh. Ây da, thôi được rồi, mẹ đều nghe con hết. Con đừng làm ầm ĩ nữa được không? Vương Xuân Sinh bất đắc dĩ gọi điện cho Liễu Như Yên. Xuân Sinh, em đang định gọi cho anh đây. Biệt thự ở vùng ngoại ông phía bắc em đặt rồi. Vừa nãy người môi giới nói có người muốn mua. Hỏi chúng ta có muốn không? Em vừa nghe xong đã đặt cọc cho họ rồi. Bây giờ anh đừng nói gì nữa. Mau chóng về nhà trước đi. Lương Thục Phân tưởng tượng nắm thóp Chu Tú Cầm. Cũng nắm thóp được. Liễu Như Yên, tiếc rằng Liễu Như Yên không phải là của Hồng Mềm. Sao lại bừa bộn thế này? Người trong nhà không ai biết dọn dẹp một chút sao? Như Yên, mẹ bị trẹo eo rồi. Con là con dâu mà không lập tức đến hầu hạ mẹ. Sao thái độ lại như thế này? Phải biết rằng trước đây Chu Tú Cầm làm còn tốt hơn con nhiều. Mẹ bị trẹo eo rồi. Vậy con gái mẹ không phải ở nhà sao? Sao mẹ không bảo nó hầu hạ mẹ đi? Mẹ thấy Chu Tú Cầm hầu hạ mẹ tốt. Vậy mẹ gọi cô ta về đi. Liễu Như Yên, cô nói câu này là có ý gì? Nếu không phải cô, Chu Tú Cầm có bỏ đi không? Nếu cô ta không đi thì cái nhà này có ra nông nỗi này không? Cô còn dám ở đây nói chuyện bóng gió với mẹ chồng. Tất cả không phải là vì cô sao? Cô có tư cách gì mà chỉ trích tôi? Cô là một bà cô già hơn 40 tuổi vẫn còn ăn bám ở nhà. Dựa vào cái gì mà ở nhà sai khiến người khác? Ai quy định hầu hạ người già chỉ là việc của con dâu? Con gái chẳng lẽ không phải là người sao? Cô mắng ai không phải là người hả? Tôi thấy cô mới không phải là người. Con chưa vào cửa nhà này đã bắt đầu gây sóng gió rồi đúng không? Cái bà già Chu Tú Cầm đó ở cái nhà này 30 năm. Chưa bao giờ dám nói chuyện với tôi như vậy. Anh xem anh cưới. Đây là cái loại đàn bà gì vậy? Thôi được rồi, đừng có ở đây sống chết nữa. Hai người có tay có chân. Muốn tôi đến hầu hạ các người. Không có cửa đâu. Anh Xuân Sinh, anh là chủ gia đình. Nói xem cái nhà này tiếp theo nên sống thế nào đi. Vương Xuân Sinh cũng hiểu rõ. Muốn Liễu Như Yên hầu hạ cả nhà như Chu Tú Cầm. Nhưng không cần nghĩ cũng biết là không thể. Cuối cùng anh ta nghiến răng. Mẹ, tình hình trong nhà có lẽ mẹ không hiểu rõ lắm. Bây giờ Chu Tú Cầm đòi con 2 triệu tệ. Nếu cô ta nhất quyết muốn ly hôn với con, cho dù cuối cùng có ra tòa, số tiền này con cũng phải đưa. 2 ngày nay con cũng đi hỏi giá người giúp việc rồi. Tình hình nhà mình như thế này, thuê một người giúp việc cần 15.000 tệ. Số tiền này gần bằng 1 tháng tiền lương của con. Hơn nữa, nếu chúng ta muốn đổi biệt thự, con phải đưa cho Chu Tú Cầm 2 triệu tệ. Chúng ta chỉ có thể trả góp. Nếu trả góp, mỗi tháng tiền trả góp nhà đã là 20.000 tệ. Tiền lương mỗi tháng của con cũng chỉ có bấy nhiêu. Vậy chúng ta sống thế nào đây? Vương Xuân Sinh liệt kê ra từng khó khăn trước mắt. Lương Thục Phân vừa nghe phải tốn nhiều tiền như vậy, lập tức cũng không làm ầm ĩ nữa. 15.000 tệ sao lại đắt như vậy chứ? Những việc này trước đây đều là Chu Tú Cầm làm. Hình như cũng khá nhẹ nhàng mà, có khó khăn đến vậy sao? Bây giờ chắc chắn là không thuê được người giúp việc rồi. Còn 20 ngày nữa là con làm thủ tục ly hôn với Chu Tú Cầm rồi. Số tiền đó không được chắc chắn là không được rồi. 2 triệu tệ đó con còn không đủ tiền trả trước mua nhà. Căn nhà này cho dù có bán, cũng phải đợi nhà mới sửa xong mới bán được. Nếu không thì cả nhà chúng ta ở đâu? Con còn phải tìm cách đi vay tiền. Vậy nên mẹ đừng hành hạ bản thân nữa. Đun nước, nấu cơm, rất nhiều bà lão lớn tuổi hơn mẹ vẫn làm được. Sao mẹ lại không thể chứ? Còn con nữa, Thu Mai, con cũng không còn là trẻ con nữa. Sau này nếu con không đi làm, thì ở nhà làm việc nhà. Sau này nhà này không nuôi người ăn không ngồi rồi. Lương Thục Phân nghe thấy không chỉ mình phải nấu cơm, ngay cả con gái mình cũng phải làm việc nhà. Trong lòng lập tức không vui. Xuân Sinh, mẹ đã 20 năm không làm việc nhà rồi. Con lại bắt mẹ tự nấu cơm. Vậy Như Yên nó làm gì? Mẹ, con phải đi làm chứ. Con là người có công việc đàng hoàng. Nếu con đi làm, vậy thì đưa tiền lương của con đây cho mẹ thuê người giúp việc. Con là con dâu nhà họ Vương. Đã không bỏ sức, vậy thì phải bỏ tiền ra. Tiền lương của con chẳng lẽ con không cần dùng sao? Con chẳng lẽ không ăn không uống sao? Con không xin tiền con trai mẹ đã là quá lắm rồi. Sao mẹ còn muốn con phải bù thêm vào nữa? Vậy con đi làm cái kiểu gì vậy? Mẹ vừa không nhận được sự chăm sóc của con, lại không thấy tiền của con đâu. Lấy con dâu như vậy thì có ích gì? Ít nhất con cũng có thể tự kiếm sống. Không giống như một số người, không những không kiếm tiền, không làm việc nhà, còn giống như đồ bỏ đi. Ăn của nhà, dùng của nhà. Thấy Liễu Như Yên chĩa mũi nhọn về phía mình, Vương Thu Mai cũng nổi giận. Liễu Như Yên, cô có gan thì nói lại câu đó xem tôi có xé nát miệng cô không? Vừa nói hai người phụ nữ vừa xô đẩy nhau. Vương Xuân Sinh lập tức che chắn Liễu Như Yên ra sau lưng. Thôi đủ rồi, lời Như Yên nói cũng là sự thật. Xem cái nhà này, bây giờ còn ra dáng một cái nhà không? Thu Mai, em dọn dẹp nhà cửa đi, mẹ giao cho em đấy. Anh còn phải đi làm thủ tục vay tiền, đi trước đây.
Liễu Như Yên nở nụ cười chiến thắng với Vương Thu Mai, rồi cùng Vương Xuân Sinh nghênh ngang rời đi.